Ok, chào mọi người. Trước khi vào vấn đề chính thì nếu mà các bạn newbie định roll Yuki thì tôi nghĩ là nên dừng lại nha. Để dành cho mấy con season 4 thì nó sẽ ok hơn. Còn Yuki này thì thôi đi. Mọi người không nên roll. Yeah. Và nếu mọi người có ý định roll Fae thì cũng nên cân nhắc. Tôi nghĩ hai con này không phải là một sự lựa chọn ok lắm. Đợi 14 thì nó sẽ ok hơn nhiều nha. Ok, và quay lại vấn đề chính nha. Và đây là season 4 balance. Thì tôi thấy khá là nhiều người phàn nàn về vấn đề này. Tại vì nớp khá là nhiều. Thì để xem là nó nấp cái gì nha. Nhưng mà qua đền bù thì cũng không tệ lắm nha mọi người. Đây, 10 cục Pro Free, Annihilation cho 3 này, Reverse cho 3 này, Potential cho 5, Colorless cho 10, Mutation thì cho 15. Và cục Abyss Core này cho 30, khá là ngon. Cục Abyss Core này là cái cục mà Divine ấy. Rất là ngon, rất phù hợp với những người không đi cái Sulti như tôi. Yeah. Thì game thì sẽ điều chỉnh lại 6 cái, tổng là 6 cái nha. Thì đầu tiên đó là game sẽ giới hạn lại mấy cái stat mà ra Fortitude và Resolve này thành 15. Bình thường thì mọi người có thể tích vô hạn luôn đúng không ạ? Nhưng bây giờ game thì sẽ giảm lại còn có 15 thôi. Tôi nghĩ cũng chả ảnh hưởng lắm. Bình thường thì tôi không tích tới con số 15 này đâu. Tầm mười mấy à. Nên là hầu như nó không ảnh hưởng gì tới tôi cả. À. Và cái tiếp là Discard Price thì cũng sẽ giới hạn lại luôn. Giới hạn lại thành 200k. Tôi thấy khá là nhiều người nói về vấn đề này là bị giảm lại thì con Haya nó cũng sẽ bị giảm sức mạnh luôn, nhưng mà theo tôi thấy thì nó có giảm gì đâu nha. Thế là nếu mọi người không chơi bình thường thì chắc cũng chả tới 200 cạc đâu. Thì khi mọi người nứt nứt nhiều tên thì nó sẽ vượt qua con số này. Còn nếu không thì cũng đâu tới đâu. Ok, tôi thấy Haya nó cũng chả giảm mấy. Con Haya thì tôi chơi cũng chả tích tới M-Round 15 đâu. Và Discard thì cũng tầm 100 mấy thôi. Là có thể clear được thau 140 rồi. 150 mới đúng. Và kế tiếp là Core Mutation. Thì lúc trước nếu mà mọi người mua mutate nó thì nó sẽ tự động chọn cái mới luôn. Nhưng mà bây giờ mọi người có thể chọn cái mới hoặc là giữ lại cái cũ được. Mà tại sao game không ra cái này sớm hơn nha? Ok, vãi thật chứ. Ở thứ hai đó là bây giờ mọi người có thể mua được cái cục mutate này vô hạn. Đấy, hiện tại thì trong shop mọi người chỉ mua được 30 cục thôi. Nhưng mà qua mùa 4 thì mọi người có thể mua được vô hạn. Và 10 cục đầu tiên của mọi người sẽ tốn 1k last match. Và đây là các chỉ số mà nó điều chỉnh đây nè. Bình thường là tăng 2%, bây giờ là 8%, nói chung là tăng cũng khá là nhiều. Tôi nghĩ tương lai thì sẽ cần dùng tới cái này hơn. Tăng cũng nhiều nhưng mà hầu như là tôi không dùng. Dạ. Đây, khi mà extra attack một mà ra một tên, 3 lần một tên cũng ok chứ. Và kế tiếp đó là Combatant Ego Manifestation và các buff. Thì Narya sẽ được buff Ego. Nhưng mà hầu như tôi nghĩ là mấy cái Ego này mọi người cũng không quá là quan tâm lắm đúng không ạ? Bây giờ chắc là toàn mọi người roll Ego không thôi. Nếu mà roll một con Ego 6 hoặc là Ego 3, Ego 4 chẳng hạn thì khi mà có combatant khác á, thì mọi người sẽ không có tài nguyên. Không có tài nguyên để roll con mới. Chơi một con hoài thì cũng sẽ khá là chán ấy. Nói chung được buff cũng khá là ok. Nhưng mà Narya này khác biệt nha. Lúc đầu tôi nói là mọi người nên roll con này về. Tại vì nó có như là 4 card unit thì phải. Nhưng mà sau đó thì game lại ra thêm một cái tính năng khác, đó là có thể chọn một con copy card. Khá lỏ. Không, lỏ đây là Narya nha. Và nay cũng sẽ được búp Ego luôn. Đấy, Rona sẽ được búp Cat. Rona thì tôi không có chơi. Hình như Rona theo tôi nhớ là lúc trước là được búp một lần rồi thì phải. Bây giờ lại búp nữa. Tôi không nhớ rõ lắm nha. Như là Luke cũng vậy này. Luke em được búp này này. Caron sẽ được búp Ego 4. Bình thường thì sẽ là một tên, sau búp thì sẽ là vĩnh viễn. Calibre cũng được búp nè, khá là nhiều nha, 100%. Hugo cũng được búp luôn. Hugo như đợt trước là búp cạc thì phải. Bây giờ là búp Ego. Lucas được búp, tôi không biết là có ai chơi Lucas hay không, nhưng mà tại sao con này lại được búp nhỉ? What the hell? Cho các bạn newbie. Tôi nghĩ Lucas không phải là một sự lựa chọn ok lắm nha. Và Beryl búp cũng được búp luôn. Tôi nghĩ Beryl búp cũng được, cho các bạn newbie chơi cũng ổn đấy. Vì sao thì Beryl sẽ chơi extra hơn hay vì là Restain đúng không ạ? Và Tresha nhỉ? Tresha cũng được búp luôn nhưng mà búp làm gì nhỉ? Kiểu sau đợt giảm sức mạnh như ở mùa 2 thì nó đâu còn sử dụng đâu. Mùa 1 rất là ngon nha. Nhưng mà sau mùa đấy thì nó đâu còn được sử dụng đâu. Bây giờ búp lên thì tôi nghĩ cũng vậy thôi. Trừ khi quay lại cái shadow cũ á. Quay lại cái shadow cũ là create khi mà sử dụng skill thì tôi nghĩ ổn hơn. Còn bây giờ búp thì cũng vậy thôi, chắc cũng chả ai chơi.
Và cái tiếp thì là cái card Shorty của Ola. Bình thường thì mọi người có thể tích được vô hạn, bây giờ thì là max. Bây giờ cái gì nó cũng giới hạn lại nha. Max là 350 này. Và equipment thì sẽ giảm sức mạnh của mấy cái equipment mà tăng action count của cái địch lên. Dụ cái này tăng 2 thì bây giờ nó giảm lại còn 1 đây này, cái Nama đây này. Nhưng mà còn cái này mới là cái quan trọng đây này. Đó là mấy cái này, cái dụ Clover of the Forest này. Lúc trước á, thì attack của nó sẽ là theo cấp số nhân. Nhưng mà bây giờ thì sẽ là cộng dồn như cây súng mực hoặc là cái cây kiếm mực. Nhưng mà tôi nghĩ chắc cũng chả ai chơi đâu. Có cái Verdant Shackle này thì có người chơi nha. Còn ba cái này, ba cái đầu tiên thì cũng tôi thấy chả ai chơi lắm. Với hai cái cuối nữa. Và kế tiếp đó là Persona Enraven. Giảm khá nhiều. Giảm khá nhiều luôn ấy. Dụ cái này nha, cái này mọi người thường hay chơi nè. Nhưng mà cái này chắc dành cho hai gia chơi nhiều hơn. Đây là Discard up to 2 nè. Bình thường thì sẽ là cộng 60. Nhưng mà sau khi balance thì còn 20. Nói hẳn là bị giảm sức mạnh, giảm 3 lần. Giảm khá là nhiều luôn ấy. Lúc cái Enraven thì mọi người sẽ chọn là Discard kích hoạt đúng không ạ? Thì nó sẽ cộng 240% đam. Nhưng mà bây giờ chỉ còn có 80 thôi. Giảm cực kỳ nhiều luôn ấy. Giảm khá nhiều luôn. Và cái này hình như là dành cho mấy con support cái này, cộng 15% đam. Nhưng mà bây giờ chỉ còn có 5 thôi. Tôi nghĩ là nớp thì cũng ok đấy. Đơn giản là đây, họ có nói đây, mùa 3 thì nó quá ợp đi. Nên là họ phải giảm lại thôi, tránh lạm phát. Nên là hy vọng là mùa 4 họ sẽ không điều chỉnh lại gì cả. Nó sẽ ok hơn. Nhưng mà để xem nha. Tất cả chỉ là dự định thôi. Thì đây là tất cả những gì nằm trong cái balance này. Chúng cũng khá là ok. Đây, nếu mọi người lướt group thì mọi người sẽ thấy là các bài đăng về vấn đề này. Thực ra tôi không có vấn đề gì với những người này nha. Tôi không có ý kiến gì về mấy cái đợt nớp này cả. Là không tôi xích gì cả nha. Không tôi xích. Nói chung là mọi người có thể đọc thử. Để xem bên nào. Thực ra tôi cũng khá là thích đọc mấy cái này. Thường thì tôi cũng chả comment gì. Hầu như là không nha. Ngôn từ tôi khá là ít. Nên là đọc mấy comment này cảm giác cũng ok phết. Kiểu nó cho mình thêm một cái gì đấy. Này này. Quy trình layer chết não này, spam death này, giống như cái death Dreamworld. Tôi không có farm death đấy nhưng mà kiểu spam death đấy thì cảm giác tôi không thích lắm nha. Tôi thích sự đa dạng hơn. Nếu mà chơi vô một khu thì cảm giác không ok lắm, trừ trường hợp bắt buộc. Nếu mọi người muốn đi Red Trip, đi top thì tất nhiên là mọi người sẽ copy mấy ông death top đầu đúng không ạ? Còn nếu mà chơi mấy cái khác thì mọi người thích cái nào mọi người chơi cái đấy nó sẽ ok hơn. Tất nhiên mọi người có thể chơi mấy cái death chết não, không vấn đề gì cả. Nói chung là có thể mấy người này là những người mới chơi, có thể nha. Tôi đoán là có thể thôi. Thực ra nếu mà chơi từ đầu thì tôi nghĩ chắc mọi người chả phàn nàn gì đâu nha. Kiểu nó cũng quá là bình thường luôn rồi đấy. Nếu bị nerf thì nerf thôi. Tất nhiên là nếu mà Smite gây làm vậy thì sẽ bị ăn chửi nhiều. Kiểu ra những cái deck, kiểu họ cho một cái card vào deck mạnh vãi, sau đó mọi người farm, đơn giản là nó mạnh mà. Sao lại bị nerf đi thì tất nhiên là sẽ bị ăn chửi thôi. Ra cũng dễ hiểu mà. Nhưng mà tôi nghĩ họ nên tránh cái đấy thì nó sẽ ok hơn nhiều. Nhưng mà cho dù bị nerf thì nó vẫn mạnh mà đúng không? Nếu mà mọi người farm một cái God Death, trong đó có Persona hay là cái gì đó chẳng hạn, thì cho dù nó bị nerf thì nó vẫn là God Death. Và nó vẫn mạnh, nó giảm chung mà. Nó giảm hết tất cả mà đâu phải là có cái tăng có cái giảm đâu đúng không? Đấy. Nên là nó vẫn ngon thôi. Nó vẫn ngon nha. Nó vẫn ngon. Chỉ là nó sẽ bị giảm sát thương này nọ nên là mọi người cảm giác nó sẽ bị yếu đi. À. Nói chung là nếu mà các bạn mới chơi nha, mới chơi gần đây thì nếu mà các bạn có vấn đề gì về việc nerf thì tôi nghĩ mọi người nên đọc mấy cái comment này hoặc là xem mấy bài viết này của mấy ông newbie thì tôi nghĩ nó sẽ ok hơn. Nói chung là chắc là đợt này lọc player khá nhiều ấy. Nếu mà các bạn newbie mà kiểu phàn nàn về vấn đề này thì chắc là sẽ không còn chơi nữa đâu. Nhưng mà hiện tại cũng chả nhiều newbie lắm nha. À, tôi không biết là tương lai game sẽ như thế nào đây, nhưng mà hiện tại thì toàn là các trụ vương. Mấy ông chắc chơi từ đầu tới giờ khá là ít, tôi nghĩ là khá ít á. Nếu các bạn newbie thì dạ, nói chung nếu các bạn newbie còn chơi thì kiểu farm vừa vừa thôi. Còn trai hạt thì ok thôi. Kiểu mỗi mùa thì vẫn farm deck mới mà đúng không?
Nếu mọi người muốn đua top thì qua mùa mới thì phải farm deck mới thôi. Mấy deck cũ hầu như là không còn xài nữa. Xài vẫn được, xài vẫn được. Nếu mà mọi người chỉ cần ăn mấy cái điểm thôi, 300 điểm. Nếu như deck mùa trước tôi cũng ăn 300 điểm. Chứ tôi đâu có đua gì đâu. Kiểu nó chả có gì cả. Nếu mà đua, nếu mà cái rep đấy mà game thêm skin vào thì tôi nghĩ ok nha. Có thể là sẽ hút đẩy người chơi. Tôi nghĩ thế. Nhưng mà cũng sẽ khá là tốn thời gian. Nhưng mà không biết khi nào ra skin đây. Ok, nói chung là video đây thì hết. Cảm ơn mọi người đã xem nha. Và tôi không có vấn đề gì tới những người đăng này nha. Nó cũng chỉ là content thôi. Không có vấn đề gì nha. Không toxic gì cả nha. Để thôi bị tế nữa thì mệt lắm. Ừ. Nói chung nếu mà các bạn newbie còn chơi thì rút kinh nghiệm thôi. Rút kinh nghiệm thôi.